Rồi. Rồi. Ok. Còn bên kia. Wow. Đấy, phao còn thiếu rất là đẹp, phong cảnh rất là đẹp luôn. Xin chào. Bye bye. Lần đầu đi thuyền rất là đẹp luôn. Lấy cái chiếu trải cho ngồi thoải mái. Đúng không? Đây. Lấy cái chiếu với cái áo phao là bảo hiểm mà đi đường sông được thủy. Ồ, phong cảnh ở đây rất là đẹp. Mặc đi. Phong cảnh rất là đẹp luôn. Tải đây, bỏ tay ra. Tải đây. Tải đây. Rất là đẹp luôn. Ai chưa ghé đây một lần thì hãy ghé nha. Chỗ này rất là xa luôn. Từ thành phố Vinh lên đây khoảng 250 cây. Rất là đẹp, được trong veo luôn.
Hello, xin chào. Xem hồ. Xem hồ. Con hứa bọn, xem với bọn. Bắn là cái này đây, nhưng khuôn bọn.